Hello mọi người, bây giờ hiện đang là mùa thu ở Na Uy. Thì mùa thu ở Na Uy táo chín rất là nhiều. Táo thì mình cũng có thể ăn tươi nè, mình có thể làm mứt. Và người Na Uy theo truyền thống vào mùa thu họ hay làm món bánh táo nướng rất là ngon. Cách làm đơn giản và không có khó. Thì bây giờ mời mọi người cùng vào bếp làm món bánh táo với Diễm nha. Món bánh táo này mình có thể làm trên cái khuôn hình chữ nhật hoặc là khuôn tròn. Thì hôm nay Diễm dùng cái khuôn tròn, cái đường kính là 22 cm. Diễm sẽ lấy một cái tờ giấy nướng bánh mình lót ở dưới cái đáy khuôn nha. Nếu mà mình làm khuôn vuông thì cái bánh nó sẽ to hơn, thì mình làm gấp đôi công thức ha. Bữa nay Diễm làm một cái bánh nhỏ thôi. Tiếp theo Diễm đi cắt bơ nha. Mình cắt thành từng cái lát mỏng như vậy cho bơ nó mau mềm Diễm sẽ cân vô đây 125g. Bơ mình dùng bơ có muối hoặc là không muối đều được ha. Bây giờ mình sẽ để cho bơ mềm khoảng 30 phút nha. Mình làm bánh táo thì cái nguyên liệu không thể thiếu đó chính là táo. Thì ở đây Diễm có táo xanh và táo đỏ. Mùa thu thì ở Na Uy táo của Na Uy cũng rất là ngon ha. Nhưng mà cái trái nó thì nó không có to như vậy. Thì Diễm sẽ làm bằng táo xanh nha. Tại vì cái trái táo xanh này nó có cái vị chua và nó giòn nên khi mà mình nướng lên nó rất là ngon. Còn trong khi nếu mà có những loại táo mà giống như nó xốp, nó bột thì mình làm ra giống như là nó mềm của nó tan trong cái bột luôn rồi. Mình ăn mình không còn nghe cái vị táo và không có cảm nhận được cái độ giòn thì nó không có ngon. Diễm đi chuẩn bị một cái thau nước lạnh và dắt vô đây một muỗng canh nước cốt chanh để mình gọt cái vỏ táo mình ngâm vô cho táo mình nó không có bị đen. Mình cũng có thể bỏ qua bước này không làm cũng được ha. Thì Diễm gọt ở đây là 3 trái táo nha. Thì lúc làm nó cũng dư tí xíu đó. Thường mình làm khoảng cỡ 2 trái rưỡi Cái táo xanh này mình cuốn bánh tráng mình ăn mình không có cần gọt vỏ luôn, mình cuốn vào ăn giống như là chuối chát luôn ngon lắm. Diễm ngâm ở đây nha. Bây giờ Diễm đi cân bột. Thì Diễm cân vô 125g bột mì đa dụng, 1 muỗng cà phê bột nổi và 3 cái trứng gà. Thì 3 cái trứng này thì cái trứng này là cái size trung bình ha. Mình sẽ tách lòng trắng và lòng đỏ ra mình để riêng nha. Bánh táo thì có rất là nhiều công thức, nhưng mà Diễm thấy cái công thức này nó rất là ngon nên Diễm muốn chia sẻ. Mình đi làm nóng lò. Bật lò lên mình sẽ để 2 lửa trên và dưới không bật quạt nha. Nhiệt độ là 170 độ C, 338 độ F. Lòng trắng trứng mình sẽ dùng cái cây đánh trứng mình bật tốc độ cao nhất, mình đánh cho nó bong cứng lên ha. Thì khoảng cỡ 1 phút Mình đánh không như vậy, không thêm đường hay là nước cốt chanh gì nha. Mình đánh như vậy là được. Bây giờ mình để qua một bên mình đi đánh bơ và đường. Thì bơ mình đã để mềm Diễm cho vô đây 120g đường cát. Hôm nay nhiệt độ nhà Diễm nó mát đó, nên thành ra bơ này để 30 phút mà nó vẫn còn hơi cứng cứng tí xíu. Mình nên để cho nó mềm thì đánh nó dễ hơn. Mình đánh ở cái tốc độ thấp nhất cho mình thấy là bơ và đường nó trộn đều với nhau rồi thì đánh cái này nó hay văng bơ lên trên cái thành của cái thau đánh thì mình dùng cái cây quết bột mình quết, mình tém nó xuống rồi mình đánh nha. Mình đánh cái này khoảng cỡ từ 1 cho tới 2 phút mình thấy cái bơ nó chuyển sang cái màu hơi trắng là được. Thì lúc này mình mới lấy lòng đỏ hồi nãy mình tách mình cho vô từ từ. Mình cho vô một cái lòng đỏ trước rồi mình đánh cho đều. Thì Diễm để cái máy ở cái tốc độ trung bình. Cái này là Diễm để nguyên cái thời gian Diễm bỏ lòng đỏ vô luôn Cái món bánh táo này là đầu tiên Diễm ăn là của ông xã làm. Ảnh làm bánh táo cũng ngon lắm mà không phải công thức này, ảnh làm thì đơn giản hơn. Mùa thu bên đây thì nhiệt độ nó mát đó. Ở trong nhà thì mình đóng kín cửa hơn rồi mình nướng cái bánh này, cái mùi nó thơm Rồi vừa nướng bánh nóng ra xong mình cắt mình ăn liền ăn chung với lại một cái cục kem nữa. Trời ơi, Vitu nó khoái cái món này lắm. Mình cứ đánh nhẹ nhàng tới khi nào mà mình thấy là cái lòng đỏ nó đều hết với cái bơ là được. Sau khi mà trứng nó la đều trong bơ và đường rồi thì bây giờ mình tém cái bột xuống cho nó gọn và mình lấy bột mình rây vô. Thì cái hỗn hợp là bột mì và bột nổi đó. Thì mình bỏ vô cái rây, mình rây lại cho bột mì với bột nổi nó đều với nhau. Mình chia ra làm 3 lần nha. Như vậy mình trộn vô nó sẽ dễ hơn. Tại vì cái hỗn hợp trứng và đường và bơ này nó cũng hơi đặc Mình bật máy lên mình để cái tốc độ thấp Và mình đánh cho mình thấy là bột nó đều vô cái hỗn hợp trứng với bơ này thì mình tiếp tục mình rây bột thêm vào.
Cái bánh này làm nhanh lắm ha. Mình làm khoảng cỡ, tính luôn cái thời gian nướng thì khoảng cỡ 1 tiếng là mình đã có bánh ăn rồi. Cái bánh này thường làm nếu mà ăn không hết mình cất vô trong tủ đông đá đó, khi ăn thì mình lấy ra mình hơ lại trong lò nướng cho nó nóng và cái vỏ ngoài nó giòn lại, ăn rất là ngon. Bây giờ nó đã đều hết rồi thì Diễm sẽ tắt nha. Ở đây Diễm có một cái trái cam, thì mình nên dùng cái loại cam mà hữu cơ để mình dùng cái vỏ nó cho tốt. Thì mình sẽ bào khoảng cỡ 1 muỗng cà phê ha. Mình bào cái phần vỏ cam vàng thôi nha, đừng có bào sát vô trong thì nó sẽ bị đắng. Mình có thể dùng vỏ chanh cũng được ha. Có một ít vỏ cam vào như vậy thì làm cho cái bánh của mình nó thơm, nó ngon hơn nhiều. Đây là tinh chất vani mình có thì mình cho, không có cũng được. Diễm cho vô 1 muỗng cà phê. Diễm thích cho cái bánh nướng lên nó phải thơm cái mùi vani thì nghe nó rất là ngọt ngào. Mình dùng cây quết bột mình trộn lên cho đều. Rồi bây giờ mình mới lấy cái lòng trắng trứng mình đã đánh bông lên rồi mình cho vô, thì Diễm chia ra khoảng cỡ thành 3 lần nha. Lòng trắng thì mình đánh lên nó hơi cứng và cái hỗn hợp bột này nó cũng đặc nên mình cứ trộn cho nó nhẹ tay và nó đều. Ông xã Diễm làm thì đánh chung lòng trắng với lại lòng đỏ luôn, nhưng mà cái công thức này thì Diễm thấy là làm cho cái bánh của mình nó xốp hơn, nó không có bị đặc lắm ha. Trộn thì nó hơi đặc nên hơi mỏi tay, nhưng mà mình trộn cũng nhanh lắm. Có em nhắn tin cho Diễm là chị ơi, chị chỉ làm bánh nào mà cho nó không có cần sự tỉ mỉ lắm và cũng làm nhanh thì Diễm thấy cái bánh táo này làm nhanh, đơn giản, và khi mà tụ họp gia đình mình làm ăn rất là ngon. Bột sau khi mà trộn đều rồi mình cho vào khuôn ha. Mình dùng cái cây quết bột đó, mình tán ra cho bột nó đều. Thì cái bánh này là mình không có nên nướng cho nó thật là cao, thật là dày nha, tại vì nó khó chín á. Táo thì mình cắt ra thành từng cái miếng mỏng dày khoảng cỡ từ 3 tới 4 mm nha. Sau đó mình xếp vô trong cái bánh thì tùy mình thích nha. Mình có thể cắt thành những cái miếng giống như là hình vuông nhỏ nhỏ đó, mình trộn vô trong bột cũng ngon lắm. Cái này mình xếp lên thì nhìn cái bánh của mình nó đẹp hơn. Mình thích ăn táo nhiều thì mình cho táo nhiều, để cho cái bánh nó thơm hơn và mình ăn nó giống như nó có cái vị bùi và vị giòn thì Diễm cho thêm 2 muỗng canh hạnh nhân cắt lát. Mình không có thì mình dùng hạnh nhân nguyên hạt rồi mình cắt ra nhỏ nhỏ cũng được, hoặc là mình cho hạt ốc chó cũng ngon. Mình cứ rải đều lên nếu mà mình thích ăn nhiều thì mình cho nhiều, còn không thích thì mình không cho cũng được. Tiếp theo Diễm có 1 muỗng canh đường cát, mình dùng đường cát hoặc là đường hạt to cũng ngon. Và 1 muỗng cà phê bột quế nha. Mình trộn cái này lên cho nó đều rồi mình rắc lên trên cái mặt bánh, giúp cho cái bánh của mình nó thơm và mình ăn trúng miếng đường nó giòn giòn và nó ngọt, nó ngon. Thường những cái loại bánh mà có hàm lượng bơ nó nhiều và bột đặc thì mình nên cho thêm mấy cái bột quế hoặc là vỏ chanh, vỏ cam vào khi mình nướng, rất là thơm. Diễm sẽ nướng bánh ở rãnh giữa của lò nha. Và mình sẽ nướng trong vòng từ 35 cho tới 40 phút. Thì cái bánh này mình nên lưu ý tại vì nó rất là dễ bị sống ở ngay giữa bánh Thì khi mà mình nướng khoảng cỡ từ 35 phút rồi mình thấy là mặt bánh nó khô rồi mình nên lấy cây tăm hoặc là cái gì nhọn cũng được, mình xiên vô ngay giữa của bánh mình rút cái cây lên thì mình thấy nó khô ráo nha, thì là cái bánh nó chín. Bánh chín rồi thì mình mang ra khỏi lò. Bánh này mình ăn nóng rất là ngon nha, tại vì cái bánh nó sẽ mềm, nó xốp và nó không có bị cứng. Lượng bơ nhiều thì thường mình để nguội bánh nó hay bị cứng lại Đó, cái bánh này thì cái độ cao của nó khoảng cỡ từ 4 tới 5 cm nè. Ở trên cái lớp hạnh nhân nó giòn ở trong bánh thì xốp mềm, và mình sẽ ăn chung với kem lạnh và béo, ăn chung với bánh nóng bùi, xốp, thơm, ngon lắm. Diễm chúc mọi người có được những chiếc bánh thật là thơm ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là nhắn tin cho Diễm. Diễm cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.